Muội múa đi. 1, 2, 3 bắt đầu. Muội đang múa cái gì đó? Trời sắp mưa rồi. Muội múa đi nào. Wow. Muội làm con ếch hả? Muội làm con ếch hả muội? Bây giờ con ếch rồi. Muội làm con ếch cho mẹ coi coi. Nhảy nữa đi. Wow, con ếch dữ quá. Ếch bị té luôn rồi, đứng lên nào. Thì nước ở đâu vậy? Trời mưa á con. Ở đâu? Muội đứng lên. Muội bị té rồi, muội đứng lên nhanh lên. Ui ui ui. Cài luôn rồi. Đứng lên. Thôi con sẽ Đừng chơi con ếch nữa, đổi cái con khác đi. đổi con mèo. Làm con mèo đi. Còn một bên nữa. Muội đi lại ghế ngồi đi con. Muội lại ghế ngồi đi muội. Nhanh lên. Đi. Con hay chưa? Hay chưa? Hay chưa? Con đừng ra mưa nha. Ướt con nha. Nó đụng cái này thôi mà. Nó đụng kìa. Đụng kìa. Đụng. Đụng kìa. Đây kìa. Ra con đụng kìa. Đụng. Đụng nữa nè. Đụng. Không được luôn. Đụng nữa nè. Rồi nè. Đó. Đụng nữa nè. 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 Ui. Mưa cho mami ơi. Đờ đạ. Ui. Hơi chữ. Giờ mưa muội có lạnh không muội? Có đậu. Bây giờ muội hát cho mẹ nghe đi. Hôm nay là sinh nhật của mẹ, muội hát tặng mẹ đi. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Tặng quà cho mẹ đi. Quá tay. Con tặng quà gì đó? Quá tay. Bảo buông hoa. Bông hoa hả? Chúc mẹ đi. Chúc mẹ sinh nhật của mẹ. Chúc mình vui vẻ. Mẹ cảm ơn con. Miu miu miu. Hát lớn lên mẹ nghe nào. Bên nó ướt là con đừng qua bên đó. Quay lại quay lại. Mưa rồi. Quay lại.
ba đi về được con. Ở đâu? Ừ? Ở đâu? Ở đâu? Ở đâu? Mưa to rồi, quay lại. Wow, Ủa, có cá không vậy? trời mưa rồi. Có cá không vậy? Có con, ở dưới hồ á. Mình không thấy được đâu. Bây giờ trời mưa rồi, cá đi ngủ hết rồi. Sao bây giờ? Con hát cho bạn cá nghe đi. Con đã xem bắt rồi. Con hát bài con múa bài cá mập cái coi đi. Bibi shark, bibi shark, bibi shark. Mommy shark, mommy shark, my shark, Rồi gì nữa? daddy shark. What? Sao không hát nữa? Happy birthday. Rồi, muội uống nước ha muội. Ngon không? Chua. Chua hả? Mẹ thấy ngọt mà. Ngon mà. Chết là mưa lớn rồi. Đâu có thấy. Mưa to. Sao bây giờ? Làm sao bây giờ? Mưa rồi. Mình bị kẹt ở đây luôn rồi. Hết rồi. Bạn Mộ bị kẹt rồi. Nói cho bạn nghe đi. Các bạn ơi, mưa lớn rồi các bạn. Cái kìa. Cái kìa. Bạn Muội đã bị kẹt ở công viên rồi các bạn ơi. Trời mưa lớn quá rồi. Bạn Muội không ra, không đi về được rồi. Chùm lại đi bạn Muội, lạnh quá. Đi kìa, ở đó luôn rồi. Không ra đời luôn. Bye bạn. Ba hãy cố. Hai mẹ cao luôn nha. Bây Hai giờ mẹ con bị kẹt trong đây rồi. Em cố ra đời. Bị kẹt trong đây rồi. trời gầm á các bạn ơi, sợ quá. Kìa lòng á các bạn. Mình trốn mà mình trốn nào. Thôi con đừng trốn. Che lại thôi. Che lại được rồi, đỡ lạnh rồi. Sắp hết mưa rồi. Đỡ tạt rồi. Rồi. Hè này. Kìa đó các bạn có sợ không? Các bạn có sợ không? Bạn có sợ trời mưa không? Có trời trời mưa luôn nè. Sợ không? Trời Bạn Muội có sợ trời mưa không? sợ. Sợ Để hả? hết mưa nha. Đưa đi. Mặt trời để sáng nha. Mặt trời đi nè. Mặt trời như nè. Trời sao? Mặt trời nè. Đó. Mặt trời nè. Chiếu lên mặt trời. Chiếu không phải. Ra trồng cái này luôn. Cái này để che tạm thôi. Mình muốn trồng không? Muốn trồng không Mẹ mẹ? không chùm đâu, con chùm đi, con đỡ lạnh. Thôi đừng che hết người, các bạn không thấy con đâu. Như vậy được rồi nha. Bây giờ bạn Muội hát cho các bạn nghe đi. Hát bài con vịt đi. Một con vịt giờ hai cắn cắn. Nó kêu
ra cho các bạn thấy mặt. Căng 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 cho hay. Kìa con bướm vàng đi. 2, 3. Con bướm vàng gì con bướm vàng. Khi ai cắn, khi ai cắn. Ông muốn mày giùm em lại xem, em lại xem. Rồi bài khác đi. Ba thương con. 2, Ba 3. thương con đông trà. Mẹ. Vì con, vì con đông chiêu. Vì con ngoan để xanh. Ôi bạn Muội hát con bậy bạ rồi. Bạn Muội kỳ quá à, hát đàng hoàng đi chứ. Ba thương con giống mẹ, mẹ thương con giống cha. Cả nhà ta. Cha ra nhà thương yêu dẫu, cha rồi nhé, hãy nấu ra cười. Hay quá. Bạn Muội